Bạn cứ đau bụng như vậy là phải siêu âm xem có bị u xơ tử cung không. Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 98 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong số các bệnh lý phụ khoa, có một căn bệnh khá phổ biến thường gặp ở phụ nữ. Tuy đa phần là lành tính, nhưng cũng để lại nhiều tác hại ảnh hưởng đến sức khỏe nói chung và sức khỏe sinh sản của phụ nữ nói riêng. Đó là căn bệnh u xơ tử cung. Đồng hành cùng chương trình hôm nay có bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày để chúng ta hiểu rõ về căn bệnh nguy hiểm này. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức tuần này, tôi sẽ trình bày với quý vị về một cái căn bệnh rất là phổ biến thường gặp ở chị em phụ nữ, đó là bệnh u xơ tử cung. Phần thứ nhất, tôi sẽ trình bày cái khái niệm về bệnh u xơ tử cung. Như quý vị đã biết, u xơ tử cung hay là còn gọi là nhân xơ tử cung, nó là một cái bệnh lý lành tính ở tử cung. Và bản chất của các cái khối u này đó là nó được cấu tạo bởi các cái tế bào cơ trơn và cái mô liên kết với cái dạng sợi, và chúng phát triển ở trong tử cung. Người ta ước tính là có khoảng 70 đến 80% phụ nữ có một cái khối u xơ ở trong tử cung trong bất kỳ một cái giai đoạn nào của cuộc đời. Tuy nhiên là trong số 70-80% đó, không phải ai cũng xuất hiện triệu chứng hoặc là ai cũng cần phải điều trị. Bởi vì theo thời gian á, thì cái kích thước của khối u nó phát triển lên nhưng mà rất là chậm. Khi mà người phụ nữ vào cái thời kỳ mãn kinh thì cái kích thước của cái khối u này nó sẽ có cái xu hướng nhỏ dần đi, do cái nồng độ nội tiết tố estrogen và progesterone nó giảm. Chính vì vậy mà những cái khối u nó cũng sẽ giảm theo. Tuy nhiên nếu mà qua thăm khám, khi mà chúng ta phát hiện những cái khối u này nó lên nhanh một cách bất thường và nó gây ra các cái triệu chứng, thì lúc đó các bạn phải lên tới bệnh viện để được các bác sĩ chuyên khoa thăm khám và đưa ra các cái biện pháp điều trị kịp thời. Trước khi mà đi vào chủ đề chính thì tôi cũng xin lược qua về cái tình hình dịch bệnh ở trên thế giới cũng như là tại Việt Nam do cái bệnh u xơ tử cung này. Thì ở Mỹ đó, người ta thống kê là có tới 20% dân số phụ nữ trên 35 tuổi có các cái bệnh u xơ tử cung. Còn ở Việt Nam mình á, thì nó chưa có cái xác định được cái tỷ lệ u xơ tử cung trong cộng đồng, bởi vì là cái khối u của nó thì thường là có khi nó nhỏ quá, mình không phát hiện được. Và các cái chương trình tầm soát thì cũng chưa có được phổ biến rộng khắp, cho nên là những cái số liệu để thống kê thì nó chưa được chính xác. Tuy nhiên thì Bộ Y tế cũng đưa ra một cái thống kê sơ bộ, thì cũng khoảng chừng 18 đến 20% trong tổng số các cái bệnh phụ khoa thì nó gặp là những cái nhóm bệnh thuộc về u xơ tử cung. Và cái nhóm đối tượng hay gặp nhất là ở phụ nữ từ 35 đến 50 tuổi. Và người ta cũng nhận thấy rằng ở cái người da màu đó thì cái tỷ lệ u xơ tử cung nó cao gấp 2 đến 3 lần ở những người da trắng. Cái cơ chế bệnh sinh thì hiện nay nó cũng chưa rõ ràng, nhưng mà nó có nhiều cái giả thuyết cho rằng là do cái tình trạng cường estrogen thì cái khối u này nó mới phát triển lên được. Đó là cái khái quát về bệnh u xơ tử cung. Chúng ta đi vào phần thứ hai, đó là phân loại u xơ tử cung. Thì như các bạn biết là người ta sẽ dựa vào cái vị trí của khối u, và các cái nhà chuyên môn người ta chia ra làm 3 cái loại u xơ chính, bao gồm là u xơ dưới thanh mạc, u xơ trong cơ tử cung và u xơ dưới niêm mạc. Thì ở trên màn hình các bạn thấy đó là thứ nhất là u xơ dưới thanh mạc. Đây là một cái loại khối u thường gặp nhất ở trong u xơ tử cung. Cái khối u này thì nó phát triển từ cái cơ tử cung hướng ra phía ngoài, mặt bên ngoài. Chính vì vậy mà cái khối u này nó thường là nhìn thấy rõ ràng. Có những cái trường hợp mà khối u nó có thể có cuống, nó gây xoắn hoại tử. Đã có những cái trường hợp mà phải mổ cấp cứu ở trong bệnh viện của chúng tôi. Loại thứ hai là u xơ trong cơ tử cung. Thì đây là cái khối u nó nằm hoàn toàn ở như trong cơ tử cung,
và nó thường có nhiều cái khối u, nó làm cho tử cung to lên một cách rất là nhanh chóng. Loại thứ ba là u xơ dưới niêm mạc. Thì đây là một cái loại mà u xơ ít gặp. Tuy nhiên là khi mà nó nằm ở dưới niêm mạc tử cung, nó có cái xu hướng là nó lớn vào phía trong lòng tử cung. Chính vì vậy mà nó đội cái nớp niêm mạc lên, nó dễ gây ra các cái biến chứng như là xuất huyết chẳng hạn, rong kinh rong huyết, hoặc là gây sảy thai, hoặc là gây rất là khó có thai khi mà người phụ nữ muốn có con. Thì đó là ba cái cách phân loại dựa vào vị trí của cái khối u. Phần thứ ba tôi sẽ trình bày để các bạn biết các cái triệu chứng lâm sàng của cái bệnh u xơ tử cung. Thì hầu hết các cái nhân xơ tử cung thì nó không gây ra bất kỳ một cái triệu chứng nào. Thông thường thì cái u xơ này chỉ có được phát hiện khi mà chị em đi siêu âm, đi khám phụ khoa, hoặc là nhân dịp mà các bạn đi khám một cái bệnh gì nào đó, vô tình các bác sĩ siêu âm và thấy được những cái khối u này. Thì khi mà cái khối u này nó đã lớn lên và nó có xâm lấn chèn ép vào các cái cơ quan xung quanh thì nó mới có các cái triệu chứng thôi. Thì cái triệu chứng để mà chúng ta gợi ý đó thì nó gồm có, thứ nhất là cái kinh nguyệt của các bạn nữ nó sẽ có nhiều hơn bình thường, hoặc là cái chu kỳ kinh nguyệt nó kéo dài hơn, nhất là đối với cái loại mà u xơ ở dưới niêm mạc. Rồi cái chu kỳ kinh nguyệt không đều, nó có thể là nó chảy máu giữa các cái kỳ kinh không theo một cái quy luật nào, và khi mà các cái khối u nó lớn lên thì nó có thể chèn ép vào cái vùng chậu, nó làm cho các bạn nữ đau ở cái vùng chậu, thậm chí là nó chèn ép vào trực tràng, nó làm cho các bạn táo bón, hoặc là nó chèn ép vào bàng quang, làm cho các bạn đi tiểu rất là khó khăn. Rồi ngoài ra thì còn thấy các cái triệu chứng như là đau khi mà giao hợp, rồi các cái dịch tiết âm đạo, các cái khí hư nó ra nhiều hơn bình thường. Và nếu mà các bạn muốn mang thai thì nó rất là khó mang thai, nhất là đối với những cái loại mà nó nằm ở bên dưới niêm mạc. Thì nếu mà cái khối u mà nó đã lớn lên, nó chèn ép vào các cái cơ quan xung quanh thì nó mới có những cái triệu chứng như vậy. Sau khi mà các chị em mà đã trải qua được cái thời kỳ mãn kinh thì cái lượng hormone ở trong cơ thể nó cũng giảm theo. Chính vì vậy mà thông thường thì các cái khối u này nó sẽ biến mất, hoặc là nó sẽ nhỏ từ từ lại và nó không có các cái triệu chứng kèm theo. Cho nên là đa số là nó lành tính và nó sẽ được nhỏ đi và nó biến mất đi sau khi mà người phụ nữ mãn kinh. Phần thứ tư là cái nguyên nhân gây ra u xơ tử cung. Thì hiện nay đó là cái nguyên nhân gây ra u xơ tử cung, các cái nhà khoa học cũng chưa xác định được rõ ràng. Phần lớn các cái nhân xơ tử cung thì người ta nhận thấy rằng nó thường xuất hiện ở phụ nữ trong cái độ tuổi sinh sản, tức là khi mà người phụ nữ bắt đầu có kinh nguyệt cho đến khi mãn kinh thì cái nhóm lứa tuổi đó là hay gặp nhất. Và người ta cũng chưa ghi nhận một cái trường hợp nào u xơ tử cung ở những cái trẻ mà chưa có kinh lần đầu. Một số các cái giả thuyết cho rằng là cái u xơ ở trong tử cung nó có liên quan đến nội tiết, và trong đó thì hai cái nội tiết đóng cái vai trò chủ yếu, đó là estrogen và progesterone. Ngoài cái yếu tố về nội tiết thì người ta cũng còn thấy có một số các cái nguyên nhân khác như là di truyền chẳng hạn. Thì người ta nhận thấy rằng nếu mà ở trong nhà có một người mẹ hay một người chị mà có cái u xơ tử cung thì khả năng cái người con có khả năng bị u xơ tử cung cao hơn 2-3 lần với những cái gia đình mà không có mẹ hoặc chị gái hoặc em gái bị u xơ. Người ta cũng nhận thấy rằng cái người da màu thì cái tỷ lệ u xơ tử cung nó nhiều hơn là các cái người da trắng. Thì đó là một số những cái yếu tố thôi, chứ hiện nay thì các cái nhà khoa học cũng chưa xác định cụ thể rõ ràng là do cái nguyên nhân nào. Vậy thì khi mà các bạn bị u xơ tử cung thì nó gây ra các cái biến chứng gì? Chúng ta đi vào cái phần thứ 5 là nói về các cái biến chứng của u xơ tử cung. Thì u xơ tử cung nó có thể gây ra những cái hậu quả rất là nặng nề cho chị em phụ nữ nếu mà nó to quá, nó xâm lấn vào các cơ quan xung quanh.
Nếu mà cái tình trạng mà nó xâm lấn vào, nhất là những cái trường hợp mà nó u xơ dưới niêm mạc, thì nó có thể gây ra cái tình trạng chảy máu kéo dài, rong kinh, rong huyết, và như thế thì cái người phụ nữ sẽ bị thiếu máu rất là nguy hiểm. Cái biến chứng khác nữa là các cái khối u lớn nó có thể đè vào bàng quang, đè vào niệu quản, nó làm cho bí tiểu và có thể là ứ nước ở thận, gây ra cái tình trạng ứ nước thận rất là nguy hiểm. Và nó có thể là nó chèn ép vào trực tràng, nó làm cho chúng ta đi vệ sinh rất là khó khăn. Rồi nếu mà trường hợp mà mang thai thì nó cũng gây sảy thai rất là nhiều lần. Đó là những cái biến chứng của u xơ tử cung, tuy là nó lành tính, nó không có gây tử vong như là bệnh ung thư. Phần thứ 6 tôi muốn trình bày quý vị là như vậy thì mình làm thế nào để phòng tránh được bệnh u xơ tử cung. Thì có thể nói là cái bệnh u xơ tử cung này chúng ta không có một cái biện pháp nào để phòng ngừa hết. Chúng ta chỉ có thể chủ động giảm một số các cái nguy cơ thôi, như là chúng ta phải đi thăm khám thường xuyên để phát hiện sớm, rồi chúng ta có một cái chế độ sinh hoạt điều độ, và chúng ta luyện tập thể dục thể thao để tránh cái tình trạng béo phì. Bởi vì khi mà người phụ nữ béo phì thì cái nguy cơ mà nó gây u xơ tử cung cũng cao hơn những người bình thường. Đó là những cái cách phòng tránh một cách chủ động. Tuy nhiên đó không phải là tuyệt đối chúng ta tránh được, bởi vì người ta không thấy được cái nguyên nhân chính nào mà nó gây ra cái bệnh u xơ tử cung này. Chính vì vậy mà những cái biện pháp phòng ngừa nó cũng chưa được cụ thể. Đó là tôi đã trình bày với các bạn về các cái khái niệm u xơ tử cung là gì, các cái triệu chứng, nguyên nhân của nó và các cái biến chứng của u xơ tử cung ra sao. Nếu quý vị quan tâm, xin quý vị đăng ký kênh, like, chia sẻ và theo dõi kênh của chúng tôi để tìm hiểu cặn kẽ về các cái bệnh liên quan đến phụ nữ, cũng như các cái giải pháp về chăm sóc sức khỏe cho con người. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về căn bệnh u xơ tử cung. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để nhận được những video tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp bảo vệ sức khỏe con người. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành cùng chúng tôi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.